Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 47, sau khi một lời đã định hẹn Thạch Nghị một tháng sau quyết đấu tại chiến trường Thiên Không, lúc này Thạch Hạo và Hỏa Linh Nhi đã có mặt tại tổ địa Hỏa Quốc. Nhiệt độ xung quanh rất cao, sóng nhiệt đập tới liên tục. Đây là một vùng sa mạc lớn dường như muốn bốc cháy, khiến cho hết thảy cảnh vật xung quanh đều rám màu cam cháy. Tiếp theo, ngươi dự định làm gì? Hỏa Linh Nhi chớp đôi mắt long lanh khẽ hỏi. Tu hành, Thạch Hạo nghiêm túc nói, đến tới hiện tại, chỉ có nỗ lực tăng cao thực lực mới là trọng yếu nhất. Trải qua trận chiến này, hắn và Thạch Nghị đều đã ước lượng được thực lực của đối phương, tất nhiên phải không ngừng khổ công tu luyện. Những ngày sau đó, Thạch Hạo tiến hành theo dự định, không có nôn nóng cũng chẳng có ưu phiền, dựa theo nhịp điệu của chính mình, nên làm thế nào thì làm, trước sau hướng tới mục tiêu đã định sẵn mà bước tới. Đám người Hỏa Linh Nhi đi dò đường dùng Thạch Hạo, họ hiểu rõ những nơi nào có hồ dùng nham lớn, khu vực nào có dị thú mạnh mẽ nhất. Hiện tại hắn cần nhất là vật chất thần tính, dựa vào thứ này để nhanh chóng phá quan. Mấy ngày này, Thạch Hạo lần nữa bắt được hơn trăm con cá mặt trời, chất lỏng màu vàng rực rỡ không ngừng phát sáng trong chén hóa thiên. Hắn sảng khoái mà ngửa đầu uống cạn, rồi bắt đầu rèn luyện bản thân, cảm ngộ đạo tắc. Tiếp theo, hắn phải tiếp tục dùng mồi nhử thu thập thật nhiều cá mặt trời để phụ trợ việc tu luyện. Bọn họ đi đến một vùng đất mới ở phía cuối sâu bên trong tổ địa. Bên trong hồ dùng nham xuất hiện hàng loạt điểm sáng chói mắt, từng đàn cá mặt trời bơi lội, cảnh tượng có chút dọa người. Từ trước tới nay Thạch Hạo chưa từng thấy nhiều cá mặt trời như thế, số lượng ở đây cũng phải tới mấy ngàn con. Những con cá mặt trời này đều là những sinh linh không phải bình thường, đạo hạnh của chúng đã có từ lâu. Khi xuất hiện và tụ tập cùng một chỗ, rồi cùng nổi lên trên mặt dung nham, thì dâng lên những làn khí lạnh, lượn lờ như tia chớp, bắt đầu hồ mưa gọi gió. Lúc này, những khu vực gần hồ lớn này liền có người phóng tầm mắt nhìn lại. Ồ, là một loại cá thần, hình như từng nghe nói nó đã xuất hiện ở đây rồi thì phải. Hơn nữa nó còn là một bầy lớn. Cầm đầu đám người này là một thiếu niên trên đầu mọc ra sừng ngọc, ánh mắt nóng bỏng, vùng tay lên nói: phong tỏa nơi này lại cho ta, chưa có để lộ tin tức, chúng ta tới bắt thôi. Trên thực tế cũng không chỉ có hai phe thế lực, cuối cùng cũng có nhóm thứ ba xuất hiện nhìn chằm chằm về hồ lớn, vẻ mặt không chút thân thiện, hận không thể lập tức chiếm làm của riêng. Đến lúc này, Thạch Hạo cũng đã động thủ, nếu không thì sẽ không còn kịp nữa. Cả người phát sáng, ánh lửa bao phủ giống như là một điện thần, không chế chén hóa thiên nhảy thẳng vào trong dung nham, bắt đầu đánh bắt. Xoẹt, mãi cho tới khi xuất hiện một luồng ánh sáng vàng đánh ông lão có cảnh giới minh vật hậu kỳ thành tro bụi. Lúc này bọn họ mới ngơ ngác rồi nhanh chóng dừng lại và sau đó cấp tốc bỏ chạy. Sau trong hồ lớn có một đoàn ánh sáng óng ánh, hết sức rực rỡ, mạnh mẽ vô cùng. Nên đó có một con cá đã trở thành một vị vương thật sự, dài tới hơn 1 thước. Nó cứ như là một con rồng vàng vậy. Nó há miệng phun ra một dòng nước màu đen, dòng nước đó hóa thành sức mạnh của mặt trăng, bao phủ lấy mấy người trung niên kia lại. Rất nhanh, mấy người này bị đóng băng rồi sau đó nứt ra từng miếng, hóa thành những hạt bụi màu đen, bị tiêu diệt ngay tại chỗ. Sau một hồi giằng co, khi đã thu được chiến lợi phẩm, Thạch Hạo bắt đầu dùng chén hóa thiên luyện hóa cá mặt trời. Bên trong chén nhỏ xuất hiện chất lỏng màu vàng óng ánh, vô cùng rực rỡ, tinh hoa thần tính chảy xuôi. Lần thu hoạch này vượt quá sức tưởng tượng, khiến cho hắn vui mừng không thôi. Thạch Hạo lại bế quan, tìm một nơi thật bí mật để tăng cao tu vi. Khi trở ra thì đã đột phá và tiến vào cảnh giới minh văn hậu kỳ. Thạch Hạo trở về, mở mắt, kỳ hạn 1 tháng đã không còn xa. Hắn không có dự định tiếp tục tu hành mà muốn đi dạo nơi đây, điều chỉnh đến trạng thái tốt nhất của bản thân. Điểm dừng chân tiếp theo của hắn là ở vùng đất cấm kỵ vô cùng nguy hiểm. Sau khi đi vào, Thạch Hạo cảm thấy nơi này có không ít sinh linh, hơn nữa đều rất mạnh mẽ, không thiếu những cường giả cấp vương hầu. Chim lửa, đó là một con chim toàn thân màu đỏ thẫm, thân thể nó to lớn như núi thế, nhưng dài có 10 mét, toàn thân đỏ tươi, ánh lửa dâng trào. Hắn tránh xa con chim lửa này, không muốn bị phát hiện. Nếu không vạn nhất xảy ra xung đột thì rất có thể mọi người của Hỏa Quốc sẽ nhắm vào nó, họ sẽ không cứu trợ. Nơi miệng của một ngọn núi lửa mọc lên một cây cổ mộc to lớn, vỏ cây rạn nứt, thân cây cứng cáp, cứ như là một con rồng già nằm phục ở nơi đó. Rễ cây đâm thẳng vào trong dung nham đỏ đậm để hút lấy sức mạnh thần tính. Thạch Hạo tìm tới nơi đó, đứng dưới tán cây ngước nhìn lên trên thì phát hiện có một tổ chim cũng không có lớn lắm, nhưng cứ như là một mặt trời nhỏ đang phát sáng, tỏa ra sóng gợn mạnh mẽ. Thạch Hạo khá là kinh ngạc, bên trong tổ có một quả trứng, toàn bộ màu đỏ đậm, hào quang tỏa ra vô cùng chói mắt, khiến người khác không thể mở ra được. Hắn nhanh chóng đưa tay mò vào bên trong tổ chim, rồi lấy quả trứng ra ngoài. Trong chớp mắt, suýt chút nữa là làm rơi quả trứng xuống. Vừa mới tiếp xúc thì có một luồng gợn sóng dồi dào ập tới, khiến cho nó khó mà thích ứng ngay được. Keng! Cuối cùng một con chim nhỏ màu đỏ xuất hiện, ngoại trừ con mắt như ngọc thạch màu đen ra thì toàn thân là màu đỏ đậm. Nó chỉ to bằng nắm tay, cả người xuất hiện đầy phù văn, ánh đỏ lượn lờ, vô cùng thần dị. Con chim nhỏ màu đỏ nghiêng đầu, không nói câu nào, lộ dáng vẻ ngốc nghếch. Bên trong chén hóa thiên, những tiếng rạn nứt không ngừng truyền tới, vỏ chim phá nát. Cũng may là không có bùng phát ra gợn sóng khủng bố như hồi này nữa. Ngược lại, nó đang đi cùng hấp thu tinh khí mười phương. Con chim đó mở ra cho bọn họ một thông đạo bằng lửa được mở ra, dẫn vào trong lòng đất. Nơi đó dung nham cuồn cuộn, ánh lửa dâng trào, có một tòa thiên cung vô cùng to lớn chìm nổi nơi đó. Hỏa Linh Nhi thì vô cùng kích động, gương mặt trắng hồng tràn đầy sự hưng phấn, không ngừng la hét. Xưa nay phàm là những người trong hỏa tộc có thành tựu to lớn một bước lên trời thì đều dựa vào nơi này. Hiếm thấy khi Hỏa Linh Nhi không lý sự, cặp mắt linh động, đôi môi đỏ mọng, hàm răng trắng tinh kết hợp lại cùng nhau khiến cho tinh thần người khác phải rung động. Đến đây thì hết tập 48 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.